The worker dismantling the scrap refrigerator works carefully and meticulously. He uses specialized tools like hammers, wrenches, and cutting machines to disassemble each part of the old fridge. The outer metal casing is removed first, followed by internal components such as the compressor, copper tubing, and electronic circuit boards. Each part is sorted for recycling or reuse. This process requires skill and experience, as some components may contain chemicals or hazardous materials that need proper handling to protect the environment and ensure safety. The worker focuses intently and skillfully, turning the old refrigerator into valuable materials. Nó muốn nó hỏi cái gì mà nó về luôn. À chưa? Thằng đấy á. Lúc cái taxi là lôi. Đèo thuyền đi để tháo được cái mồi này bỏ ra ngoài. Bỏ ra ngoài. Đèo tiền đi. Vâng. Có nước số hàng là số nước không? Đỏ. Cái số hàng là hai men đúng không? Cái lửa nó bắt đầu kia. Đó. Dây.
tiền thì chạy bên lại. Hành quân. Phải đủ cho bố đi nữa chứ, đủ nó cái tủ cho bố đi nữa chứ. Bố đủ xe.